Hello mọi người, hôm nay chúng ta lại được gặp nhau trong video mới. Thực ra nội dung video này không có mới, mình đã có hướng dẫn ở trong những video thiết kế của mình rồi. Mình làm video riêng này để các bạn dễ tìm và xem nó hơn. Nội dung của video này là tạo khung rem của Canva bằng Word và PowerPoint. Mình sẽ không dùng tới AI hoặc là Photoshop nha. Nếu thấy video này hữu ích, các bạn hãy bấm nút đăng ký kênh và comment cho mình biết nha. Mình sẽ tạo khung cho hình và chữ bất kỳ. Thì các khung chữ này thì thường mình sẽ dùng màu Radiant, giống như trong video các bạn đang xem nè. Thì mình sẽ giới thiệu phần khung của Canva cho bạn nào chưa biết nha. Trong Canva nó sẽ có những cái khung như thế này nè. Thì nó có khung ảnh nè, khung hình đồ vật hoặc là khung các chữ cái. Nhưng mà Canva nó chỉ có những chữ cái riêng lẻ như thế này thôi. Cho nên nếu mà bạn nào muốn làm những chữ Radiant như thế này á, thì các bạn phải ghép từng chữ cái lại với nhau. Rất là mất thời gian luôn. Với lại nó không có nhiều khung chữ cái á. Canva nó chỉ có sẵn 4-5 mẫu chữ cái như thế này thôi. Cho nên mình tạo khung á, mình sẽ làm được nhiều mẫu hơn. Thì đây là công dụng của khung nha. Các bạn có thể để một hình ảnh bất kỳ vào đây. Cho nên mình có thể tạo được những hình hoặc là chữ cái có nền galaxy, hoặc là nền hình hoa, lá, mây, hoặc là nền Radiant nè. Đây là chữ mà mình đã tạo khung nè. Các bạn có thể để màu mà bạn thích vào đây, như là màu Radiant nè, hoặc là màu Galaxy. Nhìn rất là lạ và đẹp luôn phải không nè. Phần khung thì nó sẽ có hai cách tạo. Một cách là tạo bằng Word và một cách tạo bằng PowerPoint. Thì cách nào nó cũng sẽ có ưu và khuyết điểm nha. Cách tạo bằng Word thì mình sẽ dùng cho tài khoản thường. Còn bạn nào có tài khoản Pro thì mình sẽ tạo khung bằng PowerPoint nha. Cái khung chữ nó sẽ đẹp hơn á. Đây là cái khung hình ảnh mình đã tạo nè. Cái khung hình thì Word và PowerPoint nó sẽ cho ra kết quả giống nhau. Còn khung chữ nó sẽ cho ra kết quả khác nhau nha. Đây là cái khung chữ mình tạo bằng Word nè. Nó sẽ không có những hình trống ở bên trong á. Các nét chữ này nó sẽ liền nhau luôn. Thì thật ra phía bên trong nó vẫn có một cái khung rời nữa. Các bạn chỉ cần đổi khung bên trong trùng với màu nền là được nha. Nhưng mà tài khoản thường mình tạo được những khung như thế này cũng rất là ổn rồi phải không nè. Nhưng mà nó có một điểm hơi bất tiện so với tạo bằng PowerPoint á, là các khung này nó sẽ rời nhau. Thì mỗi chữ là một khung riêng biệt giống như chữ hướng dẫn nè. Nếu các bạn muốn đổi các chữ này cùng một hình nền thì các bạn chịu khó kéo từng hình vào từng khung chữ nha. Nó sẽ hơi lâu hơn so với tạo bằng PowerPoint thôi. Còn đây là các khung mình tạo bằng PowerPoint. Thì các chữ này nó nằm trong cùng một khung, cho nên các bạn chỉ cần đưa một hình nền vào là được. Cách tạo bằng PowerPoint thì nó rất là ok rồi, nhưng mà đòi hỏi các bạn phải có tài khoản Pro nha. Tại vì mình phải lưu file SVG á, không nói nhiều nữa. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm khung nha. Các bạn vào canva.com nè, mình vào tạo thiết kế và chọn cỡ tùy chỉnh. Thì kích thước trang để mình tải được lên Word á, các bạn nên chọn tầm 1000 pixel thôi nha, mình đừng có chọn lớn quá. Ở đây mình sẽ chọn 1000 x 1000, sau đó bấm vào tạo thiết kế mới. Sau khi vào trang thiết kế á, thì các bạn vào một thành phần, các bạn gõ từ khóa mà mình muốn tạo khung vào đây nha. Ở đây mình sẽ làm mẫu khung hình con chim. Các bạn bấm vào một đồ họa. Những hình làm khung được á, thì nó sẽ trơn một màu như thế này, hoặc là những hình mình có thể thay đổi màu như thế này. Các bạn lưu ý nha. Hình mà có nhiều ô màu để thay đổi như thế này thì mỗi màu trên hình con chim này nó sẽ tạo ra những khung riêng biệt. Có nghĩa là một con chim này nó sẽ nhiều khung ghép lại với nhau, chứ nó sẽ không trơn một khung như con chim ở phía trên nha. Mình chọn nó để một tí mình cho các bạn xem sự khác biệt với con trên như thế nào nha. Các bạn muốn làm khung hình dạng gì á thì các bạn cứ gõ từ khóa vào đây. Mình cứ tìm những cái hình trơn mà có thể đổi màu được như thế này. Còn các hình mà nó dạng màu nước hoặc là hình mình không đổi màu được á thì mình sẽ không làm khung được nha. Tiếp theo mình sẽ làm khung chữ. Các bạn bấm vào thêm trang. Mình sẽ vào một văn bản, chọn thêm tiêu đề. Các bạn gõ nội dung mình muốn vào đây. Mình có thể kéo to khung này ra. Các bạn bấm vào đây để đổi phông chữ nha. Mình có thể tìm những phông viết tay. Có rất là nhiều phông đẹp luôn nè. Ở đây mình sẽ chọn phông này. Thì để chữ nguyên bản màu đen như thế này á, mình sẽ không làm khung chữ trong Word được. Còn bên PowerPoint á, các chữ này nó sẽ tách rời nhau. Cho nên bạn nào muốn làm các chữ trong cùng một khung và làm được trong Word á, thì các bạn vào một hiệu ứng, bấm chọn rỗng nha. Mình sẽ làm khung chữ khác, lần này là chữ có dấu nha. Chữ này đang bị lỗi thì các bạn chưa cần quan tâm tới đâu. Mình sẽ đổi phông chữ trước, nếu mà phông đó bị lỗi á, thì mình mới tính tiếp nha. Ở đây mình sẽ chọn phông này nó không có bị lỗi dấu nè. Bây giờ mình sẽ thử chọn một phông lỗi dấu. Đây, phông này nó bị lỗi chữ A nè. Thì các bạn gõ cho mình chữ A không dấu. Sau đó mình sẽ thêm dấu thủ công nha. Thì để thêm dấu á, các bạn bấm chuột vào chữ này. Sau đó mình bấm Ctrl D. Nếu mà chữ đó thiếu dấu nặng á, thì các bạn có thể gõ dấu chấm để thay thế nè. Nếu mà lỗi dấu ơ á, thì các bạn có thể gõ dấu phẩy. Mình sẽ kéo gọn khung này bằng cạnh bên phải hoặc là bên trái nha. Mình sẽ không kéo ở góc. Nếu thấy dấu này to so với chữ thì các bạn có thể kéo ở góc để mình thu nhỏ kích thước lại. Rồi mình điều chỉnh lại vị trí cho ngay chữ A. Sau khi tạo các chữ và hình mình muốn xong thì mình sẽ lưu file này về. Mình sẽ làm khung trong Word trước nha. Thì các bạn bấm vào mũi tên. Ở phần này các bạn chọn PDF tiêu chuẩn. Ở phần này thì mình có 2 trang thiết kế cho nên mình sẽ không chọn nữa nha. Sau đó mình bấm tải xuống. Sau khi tải file này xong thì các bạn mở Word lên. Lưu ý là Word 2013 trở lên mới mở được file PDF nha. Các bạn mở file PDF mình vừa tải về lên. Thì khung chữ tạo trong Word nó có một cái khuyết điểm như thế này. Nó vừa hiện khung chữ trong Canva và nó hiện luôn cái chữ màu đen đè lên. Nhìn rất là rối. Thì khi bạn xóa các chữ đen ở phía trên á, thì các chữ ở dưới nó sẽ nhảy lên. Rất là khó làm. Thì để khắc phục được điểm này á, các chữ mà bạn muốn tạo khung á, các bạn để riêng từng trang một nha. Mình sẽ không có để chung vô một trang.
Thì khi lưu về, các bạn cũng chọn và tải từng trang một về. Mình sẽ không tải chung với nhau nha. Thì cách này các bạn mở từng file PDF lên, mình sẽ tạo từng trang một nha. Hơi mất công một xíu thôi nhưng mà nó sẽ đỡ bị rối hơn. Ở đây mình sẽ tạo mẫu khung tên của mình nha. Thì 2 khung còn lại các bạn cũng làm tương tự. Sau khi mở file PDF thì các bạn xóa các chữ thừa này đi. Thì các bạn cứ bấm vào xóa như đang gõ Word thôi. Để dễ di chuyển khung chữ này á, thì các bạn bấm vào đây, mình chọn hình này nha. Các bạn lưu ý, ở đây mình sẽ bấm chọn vào khung chứa các chữ. Mình không chọn vào từng chữ riêng lẻ như thế này nha. Tạo khung rất là mất thời gian. Thì các bạn bấm chọn vào khung chứa các chữ này. Sau đó vào Save Format, chọn Save Fill và chọn Picture. Chọn From a File. Các bạn chọn một hình nền bất kỳ nha. Thì như vậy là xong rồi nè. Bây giờ mình sẽ lưu file này về. Các bạn vào File, chọn Save A. Ở đây các bạn chọn file PDF nha. Rồi mình bấm vào Save. Bây giờ mình sẽ tạo khung cho hình. Thì 3 hình này nó sẽ nằm trong một khung lớn như thế này. Để tạo được khung cho từng hình thì các bạn bấm chọn vào từng hình nha. Mình sẽ không chọn vào khung lớn. Các bạn cũng vào Shape Format và làm tương tự như hồi nãy mình làm. Đây, ở hình con chim này nó sẽ tách ra từng khung riêng biệt nè. Các bạn bấm vào là các bạn thấy. Thì các bạn cũng đổi màu nền cho từng khung. Ở đây các bước giống nhau cho nên mình sẽ tua nhanh nha. Thì mình tạo mẫu vài khung như thế này thôi. Bây giờ là bạn đã thấy được sự khác biệt giữa hình trơn một màu và hình mình có thể thay đổi nhiều màu rồi phải không nè? Mình cũng sẽ lưu các hình này theo dạng file PDF nha. Sau khi tạo xong phần khung á, thì các bạn vào lại Canva, mình vào tạo thiết kế và chọn nhập PDF, sau đó chọn file mình vừa tải về nha. Ở đây mình có 2 file, mình cũng sẽ tải lần lượt từng file một lên. Sau khi tải lên xong thì các bạn bấm vào để mở file. Để lấy được phần khung bên dưới thì các bạn kéo hình đen này ra, rồi mình bấm nút xóa nha. Sau khi xóa viền đen thì các bạn bấm vào từng chữ, mình sẽ xóa cái hình nền hồng. Thì để xóa các bạn có thể bấm chuột phải, mình chọn tách hình ảnh, rồi mình xóa hình thừa này đi. Thì ở các nét bên trong chữ, các khung này nó sẽ là một khung riêng biệt nha. Thì các bạn có thể đổi màu trùng với màu nền để tạo cảm giác bên trong nó rỗng. Các bạn cũng xóa các hình nền hồng này đi để mình lấy phần khung của chữ. Thì các khung này nó đang rời nhau á, để dễ di chuyển hết các khung này thì các bạn bấm Ctrl A rồi mình bấm vào nhóm nha. Thì để thêm một hình nền bất kỳ cho khung á, các bạn vào một thành phần, mình gõ một từ khóa mình muốn tìm vào đây. Thì để tìm hình nền cho khung chữ, các bạn tìm trong một ảnh nha. Để đưa hình vào khung thì các bạn kéo chuột đưa hình ngay vào chữ. Mình phải để ngay chữ mới được nha. Còn nếu mà các bạn để lệch á, thì cái hình này nó sẽ làm hình nền, chứ nó sẽ không vào khung chữ được. Các bạn cứ kéo hình này vào các khung chữ nha. Cách tạo khung chữ bằng Word á, nó sẽ hơi mất thời gian ở đây. Nhưng mà được cái là tài khoản thường mình tạo được luôn. Nếu các bạn thích mỗi khung chữ một màu á, thì mình kéo các hình khác nhau vào nha. Đây, mình đã làm được chữ tên mình, có nền Galaxy rất là đẹp nè. Thì phần khung hình này các bạn cũng thực hiện tương tự. Mình cũng bấm vào hình rồi mình xóa phần nền để nó lộ ra phần khung. Mình sẽ làm thử nền Radiant nha. Bây giờ mình sẽ làm nền Radiant theo màu mình muốn nha. Nhưng mà trong một đồ họa, cái nền này nó sẽ không chọn vào hình được. Thì các bạn tạo cho mình một trang mới. Mình sẽ chọn hình này. Mình sẽ kéo hình này cho full nền và đổi màu theo ý mình. Để hình này đưa được vào khung á, thì các bạn lưu hình này về dạng ảnh. Ở đây mình sẽ chọn trang chứa nền này, sau đó bấm vào xong và chọn tải xuống. Bây giờ mình sẽ tải hình này lên lại Canva. Các bạn vào một nội dung, mình chọn tải nội dung lên và chọn hình mình vừa lưu về. Các bạn phải làm cách này mình mới đưa hình vào khung được nha. Tải lên xong thì các bạn kéo hình đưa vào khung thôi. Bây giờ mình sẽ chọn một ảnh để cho nó nhanh. Các bạn cứ chọn những nền màu mình thích để đưa vào khung. Ok, mình đã hướng dẫn xong cách tạo khung bằng Word rồi. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo khung bằng PowerPoint nha. Thì tạo khung chữ bằng PowerPoint á, các bạn không cần để các chữ này ở từng trang riêng. Mình sẽ để chung vào một trang luôn. Các bạn xóa trang thừa nha. Bây giờ mình sẽ lưu về. Ở mục này các bạn chọn file SVG, sau đó mình bấm tải xuống. Do ở đây có 2 trang cho nên nó nén vào trong file zip nè. Bây giờ mình sẽ mở lên và giải nén file này. Các bạn bấm chuột phải vào file zip mình vừa tải về. Bên trong nó sẽ có 2 trang SVG nè. Bây giờ mình sẽ mở PowerPoint lên. Mình sẽ tải 2 file này lên. Các bạn vào mục Insert, mình chọn Picture và mình chọn This Device. Mình sẽ chọn luôn 2 file này. Thì 2 hình này nó đang nằm chung một trang. Các bạn cắt một hình qua slide mới nha. Các bạn bấm chuột phải vào hình, mình chọn Convert to Shape, mình bấm chuột ra phía ngoài để bỏ chọn các hình này. Ở đây nó có các nền trắng á, các bạn xóa hết các nền trắng này nha. Mình sẽ kéo ra ngoài rồi xóa từng hình một. Khi nào mà bạn chọn được khung riêng lẻ như thế này là được. Để tạo khung, các bạn bấm chọn vào chữ, mình vào Shape Format, chọn Shape Fill, chọn Picture và chọn Roma File.
Các bạn cũng chọn một hình nền bất kỳ, hoặc các bạn có thể bấm chuột phải. Mình chọn Format Shape. Ở đây mình sẽ chọn mục này nha. Khung bên dưới thì các bạn cũng chọn ở đây. Phần khung hình này các bạn thực hiện tương tự như phần chữ. Mình cũng sẽ lưu các hình này theo file PDF. Các bạn cũng vào lại Canva, mình chọn nhập PDF để tải file này lên. Các bạn cũng bấm vào từng hình rồi mình xóa phần nền hồng đi. Phần chữ này thì các bạn cũng kéo khung đen ra rồi mình xóa phần nền đi, tạo khung chữ bằng PowerPoint á, thì các chữ này nó sẽ nằm trong cùng một khung luôn. Thì lúc chọn hình làm nền á, các bạn chỉ cần chọn một hình là được, mình không phải chọn cho từng khung chữ. Do phần chữ làm khung nó sẽ không có viền, mình sẽ hướng dẫn các bạn làm viền này nha. Phần nền lót thì các bạn nên chọn nền nào mình đổi màu được nha. Còn chọn nền mà không đổi màu được như thế này á, thì các bạn phải làm nền cho chữ trùng với phần nền lót này, nó sẽ rất là khó. Do nhiều khi phần nền lót nó có màu đặc biệt á, mình sẽ khó tìm nền để làm cho chữ. Còn muốn chọn nền lót không đổi màu được thì các bạn nên chọn những màu thông dụng nha. Ở đây mình sẽ chọn hình này, nền này mình sẽ chưa vội đổi màu đâu, mình sẽ sao chép phần khung chữ dán vào nền này. Các bạn quay lại trang đầu tiên mà mình tạo chữ để làm khung á, mình sẽ copy phần chữ này nha. Mình sẽ dán vào trang này, thì phần chữ này một tí mình sẽ làm viền cho phần khung á. Bây giờ mình sẽ tìm một nền Galaxy để vào khung chữ. Sau khi tạo được nền chữ ưng ý thì các bạn đổi màu cho nền lót. Mình sẽ dùng những màu của nền chữ nha, các bạn có thể chọn ở đây. Ở đây mình sẽ chọn nền này, do nền này đậm làm chữ nhìn không rõ thì các bạn giảm độ trong suốt của nền này lại, mình sẽ giảm còn 50 nha, như này là đẹp hơn rồi nè. Phần viền này các bạn căn chỉnh cho nó trùng với khung chữ bên dưới. Các bạn bấm vào đây để đổi màu cho phần viền. Ở đây mình sẽ đổi thành màu trắng. Thì phần viền nằm trên nó sẽ rất là to, cho nên các bạn bấm chuột phải. Mình chọn lùi về một lớp nha. Như này là đẹp hơn rồi nè. Mình sẽ đổi màu nền cho trang để các bạn nhìn rõ hơn. Đây, các bạn có thể copy các chữ này dán vào phần thiết kế của bạn nè. Các bạn có thể sáng tạo để ứng dụng các chữ này vào nhiều mục đích khác nhau nha. Nếu thấy video này hữu ích, các bạn hãy cho mình một like, bấm nút đăng ký kênh và comment cho mình biết nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp các bạn trong video tới. Bye bye.